Hà Thanh Xuân chính thức lên tiếng về tình trạng hôn nhân cùng vua cá coi Thắng Ngô. Hơn một năm sau đám cưới đình đám gây xôn xao dư luận, mới đây, ca sĩ Hà Thanh Xuân đã có những chia sẻ trên trang cá nhân của mình. Cô viết: "Xuân xin lỗi thật nhiều khi viết những dòng này, tâm trạng của Xuân cũng cực kỳ buồn. Trước đây và đến bây giờ, Xuân chưa từng đăng ký kết hôn. Sau 2 tháng quen biết và gặp gỡ anh Thắng, do sự mong muốn của hai gia đình và hai người trong cuộc tưởng chừng mối quan hệ màu hồng thì đám cưới đã diễn ra rất nhanh chóng, đúng như nhận định của cả nhà. Sau lễ cưới ấy, Xuân đã gần như trầm cảm và phải thu mình lại, không dám đọc bất cứ một bình luận nào trên mạng xã hội. Sau đó một thời gian ngắn cạnh nhau, cả hai đã phát sinh nhiều vấn đề và không phù hợp trong mọi tư tưởng. Xuân đã sống một mình trong gần 1 năm qua và hôm nay Xuân dùng hết sự bình tĩnh để đăng thông tin này. Xuân chính thức chấm dứt mối quan hệ này và trở lại cuộc sống độc thân cả nhà." Kết lại dòng trạng thái, Hà Thanh Xuân tiết lộ rằng những gì đã qua là một bài học để cô chín chắn hơn trong mọi quyết định của cuộc đời mình. Trước đó, vào khoảng đầu tháng 3 năm nay, mạng xã hội bỗng rộ lên tin đồn vua cá coi Thắng Ngô và ca sĩ Hà Thanh Xuân ly hôn sau gần 1 năm kết hôn.